Bạn đã được biết về React Native là gì? Trong phần 2 tôi sẽ giới thiệu tổng quan về React và React Native. Trong phần 2 bạn sẽ được học về cách thức để chúng ta set up môi trường để mà chúng ta có thể lập trình với React Native, chúng ta có thể build được một ứng dụng React Native. Bạn sẽ được học cái cách thức để làm sao mà mình có thể generate ra một cái React Native app, và sau đó chúng ta build cái ứng dụng React Native app và chúng ta chạy thử ở trên cái môi trường simulator, cũng giống như chạy thử ở trên thiết bị thực trên cả hai nền tảng Android và iOS. Sau khi chúng ta phát sinh generate ra ứng dụng với React Native Client hoặc Expo Client, chúng ta sẽ đi qua cái project được phát sinh bởi React Native, coi các cái thành phần có ở trong project React Native là gì. Sau đó tôi sẽ giới thiệu với các bạn các cái khái niệm mới ở bên trong React, cũng giống như React Native, các khái niệm về component, khái niệm về props, khái niệm về state. Cũng giống như một cái khái niệm mới mà Facebook đưa ra khi mà họ giới thiệu về React Native, đó là khái niệm JSX. Sau đó các bạn sẽ được học về cách thức để làm sao chúng ta style, làm sao chúng ta làm cái layout ứng dụng, làm một cái UI bất kỳ bằng React Native, và chúng ta sẽ được học về Flexbox, một trong những cái giải pháp để giúp chúng ta xây dựng một cái ứng dụng mà nó có thể đó là nó chạy linh động ở trên nhiều cái kích thước màn hình giao diện khác nhau ở trên các cái thiết bị Android và iOS. Sau khi chúng ta học về Flexbox, bạn sẽ có một cái bài tập nhỏ để chúng ta hiểu hơn, sâu hơn về Flexbox là gì. Cuối cùng đó chính là cái phần hỏi đáp.